Tại sao Việt Nam phải nhập khẩu than đá trong khi Quảng Ninh, thủ phủ than của chúng ta, vẫn đang bán than ra nước ngoài? Trước khi đi vào lý do tại sao phải nhập khẩu than, chúng ta cần hiểu rõ một điều. Than đá là nhiên liệu quan trọng của nền kinh tế Việt Nam, đặc biệt là trong lĩnh vực sản xuất điện. Hãy hình dung mỗi lần bạn bật điều hòa, sạc điện thoại hay các nhà máy sản xuất hàng hóa made in Việt Nam chạy ầm ầm, thì đằng sau đó rất có thể là những lò than đang cháy đỏ trong những nhà máy nhiệt điện. Nhiệt điện than đóng góp trên dưới 50% tổng sản lượng điện của cả nước, một con số mà có lẽ nhiều người cũng không hình dung được. Để sản xuất lượng điện đó, Việt Nam tiêu thụ khoảng 60 cho đến 65 triệu tấn than đá mỗi năm chỉ dành riêng cho nhiệt điện. Và đó là còn chưa kể than đá dùng trong rất nhiều việc khác, dùng trong những ngành công nghiệp khác, ví dụ như là luyện thép, sản xuất xi măng, hóa chất hay thậm chí là làm nguyên liệu cho những lò gạch truyền thống ở một số nơi. Nói cách khác, than đá giống như nhiên liệu giữ cho cỗ máy kinh tế của Việt Nam chạy không ngừng nghỉ và tiến về phía trước. Tại sao than lại quan trọng như vậy? Rất đơn giản, Việt Nam là một nước đang phát triển với tốc độ chóng mặt. Kinh tế tăng trưởng trung bình 6-7% mỗi năm, thậm chí là đặt mục tiêu 8% mỗi năm. Các khu công nghiệp mọc lên khắp nơi, từ Bắc vào Nam, từ thành thị đến nông thôn, từ đồng bằng đến miền núi. Các nhà máy sản xuất điện thoại, linh kiện điện tử, dệt may, giày dép có thể nói là hoạt động 24/7 để xuất khẩu ra thế giới. Người dân thì ngày càng dùng nhiều điện hơn, nhà nào cũng có tivi, tủ lạnh, điều hòa và bây giờ là cả xe điện nữa, và nhu cầu đó ngày càng tăng. Thế nên trong bối cảnh như vậy, nhiệt điện than chính là nguồn cung cấp điện ổn định và giá rẻ, ít nhất là trong ngắn hạn, và dễ triển khai hơn hẳn so với những nguồn năng lượng khác. Ví dụ, điện mặt trời, điện gió thì rất là xanh, rất là tốt, nhưng phụ thuộc vào thời tiết. Thủy điện thì đã khai thác gần hết tiềm năng, còn năng lượng hạt nhân thì chúng ta chưa có. Thế nên, than đá và nhiệt điện vẫn đang là một ngôi sao trong ngành năng lượng và nhu cầu than đá cứ thế tăng vùn vụt. Nhưng vấn đề ở đây là nhu cầu than thì lớn mà than trong nước, đặc biệt là từ Quảng Ninh lại không đủ để đáp ứng. Và đây chính là điểm khởi đầu của câu chuyện nhập khẩu than. Nhưng trước khi đi vào sâu hơn, chúng ta cần phải hiểu rõ một điều về Quảng Ninh, nơi được mệnh danh là vựa than của Việt Nam. Nói đến than đá chắc chắn ai cũng nghĩ ngay đến Quảng Ninh. Đây là nơi có những mỏ than lớn nhất, nổi tiếng bậc nhất Việt Nam, với lịch sử khai thác hơn một thế kỷ. Từ thời Pháp thuộc, than Quảng Ninh đã được khai thác để xuất khẩu sang châu Âu và cho đến nay nó vẫn là thương hiệu vàng đen trên thị trường quốc tế. Những mỏ than ở Cẩm Phả, Uông Bí, Đông Triều không chỉ cung cấp than trong nước mà còn xuất khẩu sang những nước khác. Năm 2023, theo Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam, Quảng Ninh sản xuất khoảng 40 cho đến 45 triệu tấn than, và ở đây chủ yếu là than anthracite, loại than chất lượng cao, cháy tốt, ít tạp chất, có giá trị kinh tế lớn. Nghe con số này các bạn có thể hình dung ra một điều, nhiều thế thì thiếu gì than mà phải nhập. Nhưng đây là lúc câu chuyện trở nên thú vị. Quảng Ninh không phải là chìa khóa vạn năng để giải quyết mọi nhu cầu than đá của Việt Nam. Tại sao ư? Đầu tiên các bạn cần phải biết rằng không phải than nào cũng giống nhau. Than đá có nhiều loại và mỗi loại phù hợp với một mục đích khác nhau. Ở Quảng Ninh, phần lớn là than anthracite. Đây là loại than xịn nhất, tốt nhất, có nhiệt lượng cao, cháy sạch và rất được ưa chuộng trong các ngành công nghiệp như là luyện thép, sản xuất xi măng hay là xuất khẩu. Nhưng các nhà máy nhiệt điện ở Việt Nam thì không cần đến loại than cao cấp như vậy, cần những loại than rẻ hơn nhưng vẫn cháy lâu, phù hợp để sản xuất điện. Tại sao lại không dùng cái loại than ở Quảng Ninh, tức là than anthracite, cho sản xuất nhiệt điện? Có thể nói là nó không kinh tế. Than anthracite thì đắt, trong khi hiệu suất sản xuất điện thì không cao hơn nhiều so với những cái loại than khác. Nó giống như bạn lấy thịt bò Wagyu để mà nấu phở, ngon thì ngon nhưng mà tốn tiền, và bán cái bát phở quá đắt thì không ai mua. Hơn nữa, nhiều nhà máy nhiệt điện ở Việt Nam được thiết kế để dùng cái loại than kia, cái loại than chuyên nhập khẩu. Vì loại than này đã có sẵn trên thị trường quốc tế với giá rẻ. Nếu muốn dùng than ở Quảng Ninh phải cải tạo lò đốt, mà cái này thì cũng tốn cả đống tiền và thời gian. Thế nên than Quảng Ninh không phải là đáp án hoàn hảo cho nhiệt điện. Lý do thứ hai đó là trữ lượng than ở Quảng Ninh không còn dồi dào như trước. Các mỏ than ở đây đã được khai thác từ thời kỳ Pháp thuộc, tức là hơn một thế kỷ rồi. Những mỏ lớn như là Mông Dương, Hà Tu, Vàng Ranh giờ đã gần cạn hoặc phải đào sâu hơn, thậm chí xuống độ sâu hàng trăm mét để lấy than. Trữ lượng than anthracite của Việt Nam chỉ còn khoảng 2,5 cho đến 3 tỷ tấn. Nghe thì nhiều, nhưng mà phần lớn nằm ở độ sâu quá lớn và khai thác thì rất là khó khăn, tốn kém. Đào sâu hơn đồng nghĩa với gì? Chi phí thì cao hơn, rủi ro thì lớn hơn, thời gian khai thác lâu hơn. Hiện nay, chi phí khai thác than ở một số mỏ sâu ở Quảng Ninh có thể lên đến 200 đô la Mỹ một tấn, trong khi giá than nhập khẩu từ Indonesia chỉ bằng khoảng một nửa, cùng lắm là quá nửa. Tương tự là giá than nhập khẩu từ Úc cũng thế. Như vậy, nhập khẩu than thì rẻ hơn hẳn.
Ngoài ra, khai thác mỏ sâu còn đi kèm với những vấn đề như là an toàn lao động, năm nào cũng nghe đến những câu chuyện này, hay là ô nhiễm môi trường và ảnh hưởng đến cảnh quan du lịch ở Quảng Ninh, nơi mà giờ đây nổi tiếng với Vịnh Hạ Long hơn là những mỏ than. Một điều nghe hơi lạ, nhưng đúng là Việt Nam vẫn xuất khẩu than, chủ yếu là than Quảng Ninh, than anthracite chất lượng cao ra nước ngoài, sang Nhật, Hàn, Trung Quốc. Các bạn có thể thắc mắc, nếu trong nước thiếu than, sao lại bán đi? Thì câu trả lời một lần nữa lại nằm ở yếu tố kinh tế. Than Quảng Ninh có giá trị rất cao trên thị trường quốc tế, có thể bán với giá 250 cho đến 300 đô một tấn. Trong khi cái than nhập về chất lượng không tốt bằng nhưng lại rất phù hợp với sản xuất điện thì chỉ tốn khoảng 100 rồi là hơn 100 đô la Mỹ một tấn. Nói cách khác, Việt Nam bán than xịn để mua lấy than thường về dùng cho nhiệt điện. Đây là một chiến lược kinh tế thông minh, giống như bạn bán một món đồ có giá trị cao để mua nhiều món đồ rẻ hơn. Tiền thu được từ xuất khẩu than còn giúp Việt Nam đầu tư vào cơ sở hạ tầng, năng lượng tái tạo hoặc là trả nợ quốc gia. Nhưng đừng lo, Việt Nam không bán tháo tài nguyên. Việc xuất khẩu than được kiểm soát chặt chẽ và chỉ chiếm một phần nhỏ trong tổng sản lượng khai thác than. Phần lớn than anthracite ở Quảng Ninh vẫn được giữ lại để phục vụ những ngành công nghiệp trong nước. Bây giờ hãy quay trở lại với nhu cầu than của Việt Nam. Như mình đã nói, mỗi năm Việt Nam cần khoảng 60 cho đến 65 triệu tấn than cho nhiệt điện và con số này sẽ còn tăng trong tương lai. Vậy lấy đâu ra số than ấy trong khi ở Quảng Ninh khai thác không đủ? Câu trả lời chỉ có cách là nhập khẩu. Năm 2024, Việt Nam đã nhập khẩu hơn 60 triệu tấn than. Nói tóm lại, nhu cầu than tăng mạnh trong khi sản lượng than trong nước không theo kịp thì đây chính là lý do khiến Việt Nam phải nhập khẩu than. Và các bạn có biết được không, dù cả thế giới đang chuyển sang năng lượng tái tạo thì Việt Nam, nhiệt điện than vẫn là vua trong ít nhất hơn một thập kỷ tới. Tại sao ư? Vì nhiệt điện than có những ưu điểm mà những nguồn năng lượng khác không thể sánh kịp. Ví dụ như là ổn định, nhiệt điện than có thể chạy 24/7, không phụ thuộc vào thời tiết như điện mặt trời hay điện gió. Ví dụ như là giá rẻ, với chi phí xây dựng và vận hành nhà máy nhiệt điện than thấp hơn so với điện hạt nhân hay là những công nghệ năng lượng mới. Ví dụ như là cơ sở hạ tầng sẵn có, bởi vì Việt Nam đã đầu tư hàng chục tỷ đô vào các nhà máy nhiệt điện than và không thể bỏ chúng ngay lập tức. Hiện nay thì Việt Nam có khoảng 30 nhà máy nhiệt điện than với tổng công suất hơn 20.000 MW. Một nhà máy cỡ trung bình tiêu thụ khoảng 2 đến 3 triệu tấn than mỗi năm. Và nếu nhân lên con số này, bạn sẽ thấy con số tiêu thụ than khủng khiếp như thế nào. Và vì sản lượng than trong nước không đủ, nhập khẩu than trở thành một lựa chọn tất yếu. Việt Nam chúng ta cũng đang đẩy mạnh điện mặt trời, điện gió, nhưng trong giai đoạn chuyển giao này, nhiệt điện than vẫn là cứu cánh để đảm bảo nguồn cung điện. Và để có đủ than, nhập khẩu là giải pháp không thể tránh khỏi. Việt Nam cũng có nhiều cảng lớn, những cảng này thì rất tiện cho việc nhập khẩu than. Một tàu chở than từ Indonesia có thể mang từ 50.000 cho đến 100.000 tấn than chỉ trong một chuyến, giúp đảm bảo nguồn cung ổn định. Nói tóm lại, nhập khẩu than không chỉ giải quyết vấn đề thiếu hụt mà còn là một lựa chọn kinh tế thông minh. Nó giống như bạn đi siêu thị mua rau nhập khẩu vì rẻ hơn và tươi hơn thay vì tự trồng rau ở nhà, nó quá đắt. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.